Hello, xin chào anh chị em. Ngày hôm nay chúng ta lại gặp lại nhau. Và hôm nay Long chia sẻ với anh chị em một vài kinh nghiệm học hỏi được để anh chị em có thêm kiến thức chăm sóc cho đàn cá coi nhà mình nhé. Có nhiều trường hợp cá bị bệnh đỏ mình, lờ đờ, cụp tay bơi, mang bị tổn thương. Thì những trường hợp mà như thế này xảy ra thường vào những cái thời điểm giao mùa. Đó, giữa mùa xuân và mùa hè, hay như là mùa thu và mùa đông. Như anh chị em biết là các tỉnh phía Nam vào mùa mưa, còn miền Bắc kèm theo những không khí lạnh hoặc là nóng bất thường giữa ban ngày và ban đêm, nên thời điểm này gây bệnh cho cá coi rất là nhiều. Trong trường hợp này, khi thời tiết khô hanh, nắng nóng thì bụi bẩn tích tụ trên cây lá hay là thành hồ tất cả mọi nơi và được tích tụ qua nhiều tháng. Chính vì vậy, sau khi mưa đầu mùa xuống làm cho tất cả những cái chất bẩn dội xuống hồ. Chưa kể trong mưa có chứa axit, vì vậy việc gây bệnh cho cá là dĩ nhiên. Lúc này việc đầu tiên của chúng ta là kiểm tra các chỉ số nước như là NH3 ammoniac bằng 0 hoặc là dưới 0,5 mg trên lít, hoặc là nitrit dưới 0,5 mg trên lít, nitrat dưới 30 g trên lít mà cá vẫn bị bệnh thì tức là cá đang bị tấn công bởi vi khuẩn từ bên ngoài. Vì vậy, việc đầu tiên cần làm là xử lý ngay bằng thuốc tím với liều lượng từ 2 cho đến 2,5 g trên khối. Thuốc tím có tác dụng rất là tốt cho diệt khuẩn và diệt khuẩn cực kỳ nhanh, nhưng có tác dụng phụ là lấy đi oxy ở trong nước, thúc đẩy quá trình oxy hóa. Chính vì vậy làm cho lượng oxy hòa tan trong nước bị tụt giảm. Vì vậy khi đánh thuốc tím thì cần lưu ý là tăng lượng oxy trong hồ. Sau 4 đến 8 tiếng ta tiến hành khử thuốc tím bằng oxy già, hoặc là để thuốc tím tự mất đi theo thời gian. Nếu nắng to, thời tiết đẹp thì chỉ sau một ngày thôi là thuốc tím đã hết tác dụng rồi. Sau khi đánh tím thì mình tháo ngăn nắng thay 30% nước và tiến hành đánh muối 3 kg cho một khối để cá hồi lại anh chị em nhé. Còn với cá bị nặng ta có thể tách riêng để điều trị. Lúc này hồ cách ly ta đánh muối tỷ lệ 5 kg cho một khối để trị bệnh. Với cái trường hợp cá bị cụp tay bơi, đỏ mình và lờ đờ, đâm đầu vào sủi ấy, thì đây là cái dấu hiệu nặng là cá đang bị tổn thương mang. Nhưng mà như anh chị em đã biết là cá hấp thụ oxy qua mang. Nếu mang bị tổn thương thì rất là nguy hiểm. Lúc này anh chị cần bắt cá lên và có thể dùng thuốc gây mê. Sau đó thì kiểm tra mang. Khi kiểm tra thì thấy mang không có dấu hiệu tổn thương nặng. Ví dụ như là không bị ăn mất tơ mang mà chỉ bị nấm xơ màu trắng bạc ở trên mang, hoặc là những cái đốm nhỏ thì có thể cứu được. Còn dấu hiệu mà mang cá bị ăn hết tơ mang mà chỉ còn trơ như cái lược ấy thì không thể cứu được. Cái tỷ lệ này nó rất là thấp. Vậy với trường hợp nhẹ thì đầu tiên ta sử dụng thuốc tím để xử lý hồ, để trực tiếp diệt trừ vi khuẩn gây hại trong hồ. Sau đó ta mới sử dụng các loại thuốc khác để điều trị cho cá. Đầu tiên ta đánh muối vào hồ với tỷ lệ là 4 đến 5 kg cho một khối. Sau đó ta sử dụng tetra Nhật để điều trị. Nếu hồ có pH trên 7 thì ta dùng 7 g tetra cho một khối. Còn nếu pH dưới 7 thì ta đánh liều lượng là 5 g trên một khối. Các loại thuốc tetra có nguồn gốc axit, thế nên là chính vì vậy là môi trường pH dưới 7 là môi trường axit. Vì vậy chỉ cần đánh tỷ lệ là 5 g cho một khối. Còn nếu hồ có pH 8 trở lên thì ta có thể sử dụng từ 8 đến 10 g cho một khối. Việc cho tetra Nhật vào để chống chế cái mầm vi khuẩn, kể cả vi khuẩn tốt lẫn vi khuẩn xấu, đều bị khống chế. Còn việc cho muối là để mang cá được phục hồi lại, để tiết nhớt anh chị em nhé, nó hấp thụ lại. Còn trường hợp mang bị tổn thương nặng, bị ăn rỗ thì lúc này hồ có thể là bị nhiễm virus KHV. Đây là virus xâm nhập qua nhiều con đường nên là rất khó xử lý và cần thời gian. Thông thường chloramin T có thể dùng như là cần nồng độ cao, cần phải có nồng độ cao từ 15 đến 20 g, mà trong hồ cá thì hoàn toàn không thể chịu được những cái nồng độ này. Vậy nên thường chúng ta dùng từ 5 đến 7 g chloramin T để khống chế virus ở cá bị bệnh, tránh lây lan sang những cái em cá khác. Chú ý là nên có cái hồ cách ly để riêng những em bị bệnh qua chữa, tránh lây lan. Vì cái virus khác vi khuẩn anh chị em nhé, nó xâm nhập sâu vào con cá qua năm này năm khác, khiến chúng ta rất là mệt mỏi. Vì căn bản là KHV được tiết ra ở dịch trên cơ thể cá.
có thể lây từ cá sang cá hoặc là dính vào tay chúng ta từ hồ này rồi lây qua cái hồ khác khi chúng ta chơi cùng cá. Vậy nên là cần khử trùng sau khi tiếp xúc với cá bệnh tránh lây lan anh chị em nhé. Tóm lại là nếu dính virus KHV thì việc chúng ta cần làm đó là cách ly cá ra hồ cấp cứu và điều trị bằng chloramin T từ 5 đến 7 gram cho một khối nước, kèm theo muối là từ 4 đến 5 kg cho một khối, dùng từ 3 đến 5 liều. 5 liều, điều trị mỗi liều cách nhau 2 ngày, sau đó thay 30% nước, đánh liều mới tính cho nước thay anh chị em nhé. Còn với hồ chính thì chúng ta cần đánh từ 15 đến 20 gram chloramin T để trong vòng 2 ngày, sau đó phơi nắng từ 2 cho đến 3 ngày để tiêu diệt hết mầm bệnh. Đó. Tiếp theo là vấn đề mua cá về thả và khi thả cá là cá hay bị bệnh chết. Thì vấn đề đầu tiên là do môi trường nước, thứ hai là do nguồn cá. Khi chúng ta mua cá ở cửa hàng mang về thả vào trong hồ thì có hai trường hợp xảy ra. Thứ nhất là cá mới mang về đổ bệnh và thứ hai là cá cũ trong hồ có bệnh và ủ bệnh. Trường hợp thứ ba là tất cả cá đều ủ bệnh mà có bệnh. Anh chị em cần hiểu là mỗi một nơi đều có cái thành phần nước khác nhau, các tỷ lệ hữu cơ hòa tan trong nước, rồi nồng độ pH trong hồ và các loại vi khuẩn có trong hồ thì hoàn toàn khác nhau. Vậy nên là khi mua cá anh chị nên hỏi hoặc là nên kiểm tra pH nước ở nơi đó là bao nhiêu để so sánh với pH ở trong hồ mình để anh chị so sánh. Sau đó khi mua cá về chúng ta thả cá đúng cách để cá làm quen với pH. Ta hòa nước trong vòng 30 phút với tỷ lệ như sau: 1 phần nước trong bao chứa cá anh chị em nhé, 1 phần nước trong bao chứa cá cùng với một phần nước trong hồ hồ cá anh chị đổ vào. Đó. Sau 10 phút thì ta lấy thêm một thùng nước hồ nữa đổ vào, và 10 phút cuối cùng ta cũng lấy thêm một cái thùng nước nữa đổ vào là ok. Khi làm như vậy thì cá sẽ quen hoàn toàn với nước trong hồ anh chị. Lúc này cá sẽ không bị sốc pH. Nếu không làm đúng thì cá sẽ bị sốc pH nhẹ thì cá nó sẽ bị khó chịu và mệt mỏi, còn nặng sẽ làm cho cá giảm đề kháng, và khi giảm đề kháng đương nhiên là sẽ bị vi khuẩn tấn công thôi, dù là vi khuẩn bình thường nhất. Tiếp theo là trường hợp cá bị nhiễm vi khuẩn. Chúng ta cần biết là tất cả những cái môi trường sống đều có chứa vi khuẩn và mỗi một hồ có chứa một cái loại vi khuẩn và chủng vi khuẩn khác nhau. Vì vi khuẩn gây bệnh và không gây bệnh sống chung với nhau là rất là bình thường trong hồ. Vì vậy khi ta mang cá ở một cửa hàng khác về thả vào hồ của mình thì chúng ta cần lưu ý. Thứ nhất là cần cho cá trong hồ của mình nhịn ăn ít nhất 2 ngày. Thứ hai là cần phải thay nước 30% trước 2 ngày đó. Thứ ba là cần cho muối tỷ lệ 3 kg cho một khối tính cho nước thay anh chị nhé. Sau đó thì khi cá mới về thì cần làm đúng quy trình thả cá như bên trên. Sau khi cá bình thường rồi chúng ta có thể thả cá vào hồ. Sau 2 ngày thả vô hồ bình thường, lúc này ta mới cho ăn lại anh chị nhé. Nếu có điều kiện thì anh chị em nên cách ly dưỡng cá từ 7 đến 10 ngày để theo dõi và dưỡng cá. Nếu bình thường thì hãy thả cá vô hồ chính. Và cũng chú ý là anh chị em khi mua cá cũng cần quan sát kỹ xem hồ cá mua có hiện tượng cá nằm lờ đờ, khép vây rồi đâm đầu vào sủi hay không, hoặc là mắt có bị lõm hay lồi không, vì đó là dấu hiệu nguy hiểm của mầm bệnh thì ta không nên mua, tránh gây thiệt hại. Sau này chúng ta cũng ngăn chặn ngay từ đầu cái mầm bệnh về với hồ của mình anh chị em nhé. Tiếp theo là cái vấn đề là chữa cái bệnh ngủ. Thế thì thường thì bên Nhật cá được sinh ra vào tháng 4, tháng 5, có thể sang tới tháng 6. Khi trưởng thành lên thì một số cửa hàng sẽ bán sớm để giảm tải cái lượng cá. Thì lúc này là cái tháng 11 rồi và cá sẽ mắc cái bệnh ngủ. Và cách điều trị thì muối tỷ lệ là 6 đến 7 kg cho một khối và đo thật chuẩn, anh chị cần phải có bút nhé. Và không thay nước trong vòng từ 3 đến 5 ngày, vì khi thay nước nhiều sẽ kích thích bệnh ngủ phát triển thêm. Tiếp theo là nâng nhiệt độ lên trên 27 độ C, vì bệnh ngủ chỉ phát khi nhiệt độ dưới 25 độ C, vì nhiệt độ cao là yếu tố lý tưởng để triệt tiêu bệnh ngủ. Đó. Tiếp theo thì là cái vấn đề là cá bị lõm mắt đi. Có cái trường hợp như thế này, cá bị lõm mắt thì khi cá mắc bệnh ngủ, nhiễm virus KHV hay là bị nhiễm khuẩn thận cũng hay gây ra lõm mắt. Đây là một trong những cái nguyên nhân gây ra.
Vậy nên thì khi cá bị lõm mắt thì cần kiểm tra mang xem thử có bị tổn thương hay không. Nếu cá bị lõm mắt kèm bị ăn tơ mang, bị rỗ tơ mang hay là bị trắng mang thì chắc chắn là con cá bị nhiễm virus KHV. Nếu bị lõm mắt mà mang hay cơ thể bình thường thì có thể là nhiễm bệnh mù. Nếu kiểm tra cái phần bụng dưới tay bơi bị sưng, bị đỏ thì có thể cá bị nhiễm khuẩn thận và tỷ lệ chữa rất là khó, và thường cuối năm cá dễ bị mắc bệnh. Khi tổn thương thận thì chỉ cách ly châm muối và té tra, nếu qua được thì ok, còn không thì chúng ta chấp nhận thôi. Tiếp theo là cái chất lượng nước đầu vào. Thế thì nếu ta sử dụng nước máy thì chúng ta không cần lo, chỉ cần chú ý tới việc xử lý clo trong nước là ok. Nếu có điều kiện nên sục oxy 8 tiếng trước khi dùng cho hồ. Còn với nước giếng thì ta cần tìm hiểu nguồn gốc nước, pH không được dưới 6.5 hoặc là trên 8. Và với điều kiện là cho vào ngăn lắng để nước được hòa trộn với cái nước ở hút đáy trả về, đi qua hệ lọc lên ba ki và trả về hồ, làm cho cá nó không cảm nhận được cái quá nhiều nước mới, tránh sốc nước ở cá. Còn với nguồn nước bị nhiễm ammoniac hoặc là nitrit thì đó là nguồn nước mới bị ô nhiễm, thì cực kỳ nguy hiểm, vì ta không xác định được ô nhiễm bởi phân bón hay là bởi chất hữu cơ thực vật bị phân hủy, hay do nguồn bể phốt hầm cầu nó ngấm xuống nguồn nước và gây ô nhiễm nguồn nước. Thế nên là nên dùng nước lạ, nếu mà dùng cái nước này sẽ kèm theo các vi khuẩn gây bệnh cho cá. Dễ gặp nhất là cái bệnh tiêu chảy ở cá do nhiễm khuẩn E. coli. Đó. Còn với cái nước có nitrit cao thì nó có tác hại như khí carbon dioxide, làm cho mất đi chức năng vận chuyển oxy vào trong máu, làm cho cá nó ngạt thở hoặc là mệt mỏi, kém linh hoạt. Đây người ta gọi là cái hiện tượng máu nâu đấy. Vậy nên chúng ta cần cho muối vào nước với liều lượng là 2 đến 3 kg cho một khối để khống chế cái tác nhân gây hại của nitrit. Nitrit trong muối, cái natri trong muối sẽ đẩy cái NO2 ra, không cho cá hấp thụ vào trong máu. Vậy nên khi hồ có nitrit cao ấy, nên cho muối để tránh mắc bệnh, nó là như vậy. Trong trường hợp nước đầu vào ở nguồn nước có pH thấp dưới 5 thì hơi khó một chút, còn trên 5 thì ta làm như sau. Ta có thể bơm nước lên dàn mưa ba ki, sau đó cho chảy vô hồ chứa. Vào hồ chứa thì ta sục khí mạnh trong vòng 2 tiếng là ta có thể cho vào trong hồ dùng được. Lúc đó pH sẽ lên trên 6 chấm. Còn nếu nước giếng mà nhiễm phèn thì ta cần phải có hệ thống lọc để khử phèn thì mới dùng được anh chị em nhé. Tiếp theo là cách phòng ngừa trùng mỏ neo. Đây là một cái loại ký sinh trùng cực kỳ khó chịu. Khi bị thì anh chị em nên dùng cái thuốc Dimilin. Ta có thể dùng liều 1 gam cho hồ. Thì Dimilin là cái thuốc đặc trị cái trùng mỏ neo cũng như là giận cho cá coi. Thuốc có cái thành phần thuốc trừ sâu nên là anh chị em cần cân nhắc và cẩn thận trước khi sử dụng. Có thể dùng những loại thuốc khác nếu anh chị em cảm thấy an toàn. Thì với Dimilin thì dùng 1 gam Dimilin trong 1 mét khối, đánh liều 1 trong ngày đầu tiên, để đó một ngày. Ngày thứ 3 thay 20% nước và đánh liều thứ hai với liều lượng như liều 1. Để tới ngày thứ 7 thì thay 20% nước và đánh liều 3, để đó một ngày. Đến ngày thứ 9 thay 20% nước và đánh liều 4. Thì 3 ngày sau liều thứ 4 thay 20% nước, tiếp tục thay nước cho 3 ngày tiếp theo. Đến ngày thứ 15 thì chúng ta cho cá ăn nhưng mà lượng ít thôi. Thế thì một câu hỏi đặt ra là tại sao cần làm theo cái quy trình này? Vì con ký sinh trùng khi ta đánh liều 1, liều 2 xong có thể chết được. Thế thì còn lại trứng thì đều có vỏ và chức năng bảo vệ rất là cao. Chính vì vậy chúng ta cần để tới 7 ngày theo quy trình nở của ký sinh trùng và đánh liều thứ 3, thứ 4 để triệt để chúng ta diệt trừ đi cái trứng này. Còn với giận thì tuy không gây hại như trùng mỏ neo nhưng mà làm cho con cá cực kỳ khó chịu, và trong trường hợp giận đẻ trứng ở trong mang hoặc là phát triển quá nhiều trong mang sẽ làm cho cá chết. Cho nên quy trình đánh thuốc cho giận cũng như là quy trình đánh cho trùng mỏ neo cần tới từ 3 liều trở lên là như vậy. Thế thì video hôm nay thì Long chia sẻ một số kinh nghiệm học được cũng như xem được từ các anh chị đi trước cũng như tham khảo từ YouTube để tổng hợp lại để chia sẻ với anh chị em. Thì có gì anh chị em có thể inbox chúng ta cùng giao lưu. Thì anh chị em hãy like, hãy đăng ký để ủng hộ kênh để Long có thêm nhiều những cái video để chia sẻ với anh chị em. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị em ở những video lần sau.